Mời quý vị cùng lắng nghe những trang thơ của nhà thơ Trần Đăng Khoa. Bài thơ Hạt gạo làng ta. Hạt gạo làng ta có vị phù sa của sông Kinh Thầy, có hương sen thơm trong hồ nước đầy, có lời mẹ hát ngọt bùi đắng cay. Hạt gạo làng ta có bão tháng 7, có mưa tháng 3, giọt mồ hôi xa những trưa tháng 6, nước như ai nấu, chết cả cá cờ, cua ngoi lên bờ, mẹ em xuống cấy. Hạt gạo làng ta những năm bom Mỹ trút trên mái nhà, những năm cây súng theo người đi xa, những năm băng đạn vàng như lúa đồng, bát cơm mùa gặt thơm hào giao thông. Hạt gạo làng ta có công các bạn, sớm nào chống hạn vụt mẻ miệng gầu, trưa nào bắt sâu lúa cao rác mật, chiều nào gánh phân quan trành quét đất. Hạt gạo làng ta gửi ra tiền tuyến, gửi về phương xa em vui em hát. Hạt gạo làng ta. Bài thơ Trăng ơi từ đâu đến. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ cánh rừng xa, trăng hồng như quả chín lững lơ lên trước nhà. Trăng ơi từ đâu đến, hay biển xanh dịu kỳ, trăng tròn như mắt cá chẳng bao giờ chớp mi. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ một sân chơi, trăng bay như quả bóng bạn nào đá lên trời. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ lời mẹ ru, thương cuội không được học hú gọi trâu đến giờ. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ đường hành quân, trăng soi chú bộ đội và soi vàng góc sân. Trăng ơi từ đâu đến, trăng đi khắp mọi miền, trăng ơi có nơi nào sáng hơn đất nước em. Bài thơ Ảnh Bác. Nhà em treo ảnh Bác Hồ, bên treo là một lá cờ đỏ tươi. Ngày ngày Bác mỉm miệng cười, Bác nhìn chúng cháu vui chơi trong nhà. Ngoài sân có mấy con gà, ngoài vườn có mấy quả na chín rồi. Em nghe như Bác dạy lời, cháu ơi đừng có chơi bời đâu xa. Trồng rau quét bếp đuổi gà, thấy tàu bay Mỹ nhớ ra hầm ngồi. Bác lo bao việc trên đời, ngày ngày Bác vẫn mỉm cười với em. Bài thơ Mẹ ốm. Mọi hôm mẹ thích vui chơi, hôm nay mẹ chẳng nói cười được đâu. Lá trầu khô giữa cơi trầu, truyện kiều gấp lại trên đầu bấy nay. Cánh màn khép lỏng cả ngày, ruộng vườn vắng mẹ cuốc cày sớm trưa. Nắng mưa từ những ngày xưa, lặng trong đời mẹ đến giờ chưa tan. Khắp người đau buốt nóng ran, mẹ ơi cô bác xóm làng đến thăm. Người cho trứng, người cho cam, và anh bác sĩ đã mang thuốc vào. Sáng nay trời đổ mưa rào, nắng trong trái chín ngọt ngào bay hương. Cả đời đi gió đi sương, bây giờ mẹ lại nằm giường tập đi. Mẹ vui con có quản gì, ngâm thơ kể chuyện rồi thì múa ca. Rồi con diễn kịch giữa nhà, một mình con sắm cả ba vai chèo.
vì con mẹ khổ đủ điều, quanh đôi mắt mẹ đã nhiều nếp nhăn. Con mong mẹ khỏe dần dần, ngày ăn ngon miệng, đêm nằm ngủ say. Rồi ra đọc sách cấy cày, mẹ là đất nước tháng ngày của con. Bài thơ Cây Dừa. Cây dừa xanh tỏa nhiều tàu, giang tay đón gió, gật đầu gọi trăng. Thân dừa bạc phết tháng năm, quả dừa đàn lợn con nằm trên cao. Đêm hè hoa nở cùng sao, tàu dừa chiếc lược chảy vào mây xanh. Ai mang nước ngọt nước lành, ai đem bao hũ rượu quanh cổ dừa. Tiếng dừa làm dịu nắng trưa, gọi đàn gió đến cùng dừa múa reo. Trời trong đầy tiếng rì rào, cánh cò đánh nhịp, bay vào bay ra. Đứng canh trời đất bao la, mà dừa đủng đỉnh như là đứng chơi. Bài thơ Mưa. Sắp mưa, sắp mưa, những con mối bay ra, mối trẻ bay cao, mối già bay thấp. Gà con rối rít tìm nơi ẩn nấp. Ông trời mặc áo giáp đen ra trận, muôn nghìn cây mía múa gươm, kiến hành quân đầy đường. Lá khô gió cuốn, bụi bay cuồn cuộn, cỏ gà rung tay. Nghe bụi tre tần ngần gỡ tóc, hàng bưởi đung đưa, bế lũ con đầu tròn trọc lóc. Chớp rạch ngang trời khô khốc, sấm ghé xuống sân khanh khách cười. Cây dừa sải tay bơi, ngọn mùng tơi nhảy múa. Mưa mưa ù ù như xây lúa, lộp bộp rơi rơi. Đất trời mù trắng nước, mưa chéo mặt sân, sủi bọt, cốc nhảy chồm chồm, chó sủa, cây lá hả hê. Bố em đi cày về, đội sấm, đội chớp, đội cả trời mưa. Bài thơ Buổi sáng nhà em. Ông trời nổi lửa đằng đông, bà sân vấn chiếc khăn hồng đẹp thay. Bố em xách điếu đi cày, mẹ em tát nước, nắng đầy trong khao. Cậu mèo đã dậy từ lâu, cái tai rửa mặt, cái đầu nghiêng nghiêng. Mụ gà cột tác như điên, làm thằng gà trống huyên thuyên một hồi. Cái na đã tỉnh giấc rồi, đàn chuối đứng vỗ tay cười vui sao. Chị tre chải tóc bên ao, nàng mây áo trắng ghé vào soi gương. Bác nồi đồng hát bùng bon, bà chổi quẹt lẹt lom khom trong nhà. Bài thơ Đám ma Bác Dung. Bác Dung đào đất suốt ngày, trưa nay chết dưới bóng cây sau nhà. Họ hàng nhà kiến kéo ra, kiến con đi trước, kiến già theo sau. Cầm hương kiến đất bạc đầu, khóc than kiến cánh khoác màu áo tan. Kiến lửa đốt đuốc đỏ làng, kiến kim chống gậy, kiến càng nặng vai. Đám ma đưa đến lá dài, qua những vườn chuối, vườn khoai, vườn cà. Kiến đen uống rượu la đà, bao nhiêu kiến gió bay ra chia phần. Bài thơ Sao Không Về Vàng Ơi.
tao đi học về nhà là mày chạy sồ ra. Đầu tiên mày rối rít, cái đuôi mừng ngoái tích. Rồi mày lắc cái đầu, khịt khịt mũi run râu. Rồi mày nhúng chân sau, chân trước chồm mày bắt. Bắt tay tao rất chặt, thế là mày tất bật đưa vội tao vào nhà. Dù tao đi đâu xa cũng nhớ mày lắm đấy. Hôm nay tao bỗng thấy cái cổng rộng thế này, vì không thấy bóng mày nằm chờ tao trước cửa, không nghe tiếng mày sủa như những buổi trưa nào, không thấy mày đón tao cái đuôi vàng ngoáy tít, cái mũi đen khịt khịt, mày không bắt tay tao, tay tao buồn làm sao. Sao không về hả chó? Nghe bom thằng Mỹ nổ, mày bỏ chạy đi đâu? Tao chờ mày đã lâu, cơm phần mày để cửa. Sao không về hả chó? Tao nhớ mày lắm đó, vàng ơi là vàng ơi. Bài thơ kể cho bé nghe. Hay nói ầm ĩ là con vịt bầu, hay hỏi đâu đâu là con chó vện, hay chăng dây điện là con nhện con, ăn no quay tròn là cuối xây lúa, mồm thở ra gió là cái quạt hòn, không thèm cỏ non là con trâu sắt, rồng phun nước bạc là chiếc mái bơm, dùng miệng nấu cơm là cua là cấy, chẳng vui cũng nhảy là chú cao cao, đêm ngồi đếm sao là ông cốc tía, ría sang cành khế là cậu chích chòe, hay múa sập xòe là cô chim trĩ. Bài thơ ờ ó o. Ờ ó o, ờ ó o, tiếng gà, tiếng gà, dục quả na, mở mắt, tròn xe, dục hàng tre, đâm măng, nhọn hoắt, dục buồn chuối, thơm lừng, trứng cuốc, dục hạt đậu, nảy mầm, dục bông lúa, uống câu, dục con trâu, ra đồng, dục đàn sao, trên trời, chạy trốn, gọi ông trời, nhô lên, rửa mặt, ôi bốn bề, bát ngát, tiếng gà, ò ó o, ò ó o. Bài thơ tiếng võng kêu. Kéo cà kéo kẹt, kéo cà kéo kẹt, tay em đưa đều, ba gian nhà nhỏ đầy tiếng võng kêu. Kéo cà kéo kẹt, mênh mang trưa hè, chim co chân ngủ, lim dim cành tre. Kéo cà kéo kẹt, cây na thiêu thiêu, mắt na hé mở, nhìn trời trong veo. Kéo cà kéo kẹt, võng em trao đều, chim ngoài cửa sổ mổ tiếng võng kêu. Kéo cà kéo kẹt, xưa mẹ ru em, cũng tiếng võng này, cánh cò trắng buốt, bay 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 bay. Kéo cà kéo kẹt, bé gian ngủ rồi, tóc bay phơ phất, vương vương nụ cười, trong giấc em mơ có gặp con cò lặn lội bờ sông, có gặp cánh bướm mênh mông, có gặp bóng mẹ lom khom trên đồng, gặp chú pháo thủ canh trời nắng trong. Em ơi cứ ngủ, tay anh đưa đều, ba gian nhà nhỏ đầy tiếng võng kêu. Kéo cà kéo kẹt, kéo cà kéo kẹt, kéo cà kéo kẹt. Bài thơ gửi theo các chú bộ đội. Cháu nghe chú đánh những đâu, những tàu chiến cháy, những tàu bay rơi. Đến đây chị thấy chú cười, chú đi gánh nước, chú ngồi đánh bi. Rồi từ nhà cháu chú đi, lúa chim vào mẩy, chim ri bay về. Nghiêng nghiêng buồn chuối bên hè, rặng tre bãi mía, bốn bề vẫy theo.
Chú qua bao suối bao đèo, đến nay chắc đã thêm nhiều chiến công. Ngoài này cháu đứng cháu trông, những đêm súng nổ lửa hồng chân mây. Cháu về lớp cũ tường xây, thông hào luồn dưới bóng cây xanh rờn. Chú đi phá nốt bốt đồn, cuối trời còn giặc, chú còn ra đi. Vẫn mong ngày chú trở về, lại ngồi với cháu bên hè đánh bi. Bài thơ Thơ tình người lính biển. Anh ra khơi, mây treo ngang trời những cánh buồm trắng. Phút chia tay, anh dạo trên bến cảng, biển một bên và em một bên. Biển ồn ào, em lại dịu êm. Em vừa nói câu chi rồi mỉm cười lặng lẽ. Anh như con tàu lắng sóng từ hai phía, biển một bên và em một bên. Ngày mai khi thành phố lên đèn, tàu anh buông neo dưới chùm sao xa lắc. Thâm thẳm nước trời nhưng anh không cô độc, biển một bên và em một bên. Đất nước gian lao chưa bao giờ bình yên, bão thổi chưa ngừng trong những vành tan trắng. Anh đứng gác, trời khuya đảo vắng, biển một bên và em một bên. Vòng trời kia có thể sẽ không em, không biển nữa, chỉ mình anh với cỏ. Cho dù thế thì anh vẫn nhớ, biển một bên và em một bên.